2019 của Đài Truyền hình Việt Nam xin được khép lại với bản hòa tấu nhạc cụ truyền thống của Việt Nam cùng màn pháo hoa lần đầu tiên được trình diễn tại cổng Tam Quan chùa Tam Trúc Hà Nam. Xin chúc cho đại lễ Phật đản Liên Hợp Quốc Vơ Sắc 2019 thành công tốt đẹp. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Hurricane Daniel, hosted by Vietnam National Television, we close with traditional instrumental concert of Vietnam and the firework premieres in Nam Chu Temple, Hanam Province. We wish the UN Day of Vesak celebration a great success. Goodbye and good night. Có anh trái tim kìa. Pháo hoa tầm cao đúng không? Hoàn đừng lùi ra. Quý vị đã cùng với chúng tôi đến với Đại lộ di sản, một chương trình thuộc bản quyền của Đài truyền Việt Nam số đầu tiên. Và chúng ta đang sống trong một không gian tuyệt vời tại Tam Trúc Hà Nam. Quý vị hãy dành một tràng pháo tay lớn hơn nữa để chúc mừng cho sự thành công của chương trình ngày hôm nay. Một lần nữa chúng ta hãy cảm ơn các bạn nghệ thuật đã đến với chúng ta và biểu diễn trong Đại lộ di sản lần thứ nhất. Hãy vỗ tay để cảm ơn đoàn Ấn Độ. Và cùng với đó là đoàn nghệ thuật đến từ Sri Lanka. Thank you Sri Lanka. Chúng ta cảm ơn các bạn nghệ thuật đến từ Indonesia. Give it up for Indonesia. Một tràng vỗ tay thật lớn cho đoàn nghệ thuật đến từ Thái Lan. Stand up for Thailand. Chúng ta cảm ơn các bạn đến từ Nhật Bản. Thank you my friends from Japan. Và những người bạn của chúng ta đến từ Trung Quốc. Our friends from China. Thank you. Xin được cảm ơn đoàn nghệ thuật đến từ Bhutan. Let's give it up for Bhutan. Và nước chủ nhà của đại lễ Phật đản Liên Hợp Quốc, nước chủ nhà Việt Nam. And thank you so much Vietnam and all the audiences in the house tonight. Chúng tôi xin được trân trọng cảm ơn sự hiện diện của tất cả quý vị đại biểu có mặt trong chương trình ngày hôm nay. Xin được gửi lời cảm ơn tới người dân của Hà Nam và khách thập phương trong nước và quốc tế đã tham dự chương trình Đại lộ di sản của VTV Đài truyền hình Việt Nam. Once again, thank you so much for Vietnamese audience and foreigner friends. Thank you Hana Province and the Portuguese for making a beautiful night and Chưa về được đâu. beautiful moments together. Once again, thank you so much. We love you all. Thôi không lại lạc ấy. Tôi đợi. Từ từ đã bình tĩnh. Chúng nó đi đường nào?
Thank you so much.